there is no echo. Chào mọi người, mong là bây giờ thì không có bị vang nữa. I think it will be okay now because I cannot hear my echo. Oh, okay, fine. So it's great. Yeah. Chị Okay. em giúp em xem có bị vang nữa không? Okay, so I'm waiting the first comment and then we can start. Yes, it's okay now. Okay, great. Awesome. Fine. I'm really happy. Okay. So let's start. So we are really sorry for this long delay, but now we have technical issues because, networks are very busy. Xin lỗi tất cả các anh chị bởi vì là để các anh chị phải đợi lâu như thế này. Trong những cái ngày này đó thì là mạng internet rất là bận bởi vì đông người sử dụng quá cho nên là có thể có những cái vấn đề về kỹ thuật. Bây giờ thì mong là tất cả đều ổn và mọi người có thể nghe rõ, nhìn rõ. Okay, so today we're going to talk about the Pharmanex targeted solutions, the Cordymax, the Reishimax, and the Tegreen. Hôm nay thì chúng ta sẽ trao đổi với nhau về ba cái sản phẩm mà có tác dụng chuyên sâu hơn, đó là Cordymax, Reishimax và Tegreen. So the first product is the Cordymax CS4, which active ingredient is the so-called Cordyceps sinensis fungus or mushroom. Sản phẩm đầu tiên đó là Cordymax CS4 thì có thành phần hoạt chất là đông trùng hạ thảo. Đây là một cái loại nấm. Well, let's take a look at this special ingredient. Why did our Pharmanex scientists decide to formulate a food supplement with it? Hãy cùng nhau nhìn vào một cái cái thành phần đặc biệt này. Tại sao mà các nhà khoa học tại Pharmanex của chúng tôi thì lại quyết định là tạo nên một cái thực phẩm chức năng với cái thành phần này? So the Cordyceps sinensis is extremely rare and has a rich 2,000-year history. Đông trùng hạ thảo thì là một cái thành phần mà rất là hiếm và có lịch sử khoảng 2.000 năm rồi. And as you can see on the picture, it is a blade-shaped mushroom that grows primarily in the Tibetan plateau at the altitudes above 4,000 kilometers. Đây là một cái loại nấm mà hình lưỡi kiếm thì mọc chủ yếu là ở cao nguyên Tây Tạng và nó thường mọc ở cái độ cao rất là lớn là trên 4.000 km. So the Cordyceps sinensis is one of the most valued and potent natural products in the traditional Chinese medicine. Đông trùng hạ thảo thì là một trong những cái sản phẩm tự nhiên mà có giá trị và hiệu quả nhất trong tất cả các cái loại thuốc y học cổ truyền của Trung Quốc. And for generations, the Cordyceps has been considered the premier agent for restoring energy, promoting longevity, and improving the quality of life. Và trải qua nhiều thế hệ thì đông trùng hạ thảo đã được coi là một cái thành phần hàng đầu trong văn hóa của Trung Quốc, đặc biệt là có cái tác dụng khôi phục năng lượng, thúc đẩy tuổi thọ và cải thiện chất lượng cuộc sống. However, due to the scarcity and the high price of the Cordyceps sinensis, its use was reserved exclusively for the emperor's palace. Vì là cái thành phần này nó rất là khan hiếm và giá cũng rất là cao, cho nên là đông trùng hạ thảo thì ngày xưa đó thì chỉ được sử dụng trong cung điện của hoàng đế thôi. So for 2,000 years, Cordyceps sinensis was virtually unknown in the Western world. Và trải qua 2.000 năm trước đây đó thì cái thành phần đông trùng hạ thảo này hầu như là không được biết đến ở trong thế giới phương Tây. And it became more popular when the athletes started consuming and attributed their better performance to the Cordyceps sinensis. Và cái thành phần này thì được trở nên phổ biến hơn sau khi mà các vận động viên thì bắt đầu là sử dụng những cái sản phẩm mà có cái chất này và nó giúp cho người ta tạo được cái thành tích tốt hơn. So numerous scientific studies were conducted with this ingredient. Cũng có nhiều những cái nghiên cứu khoa học được thực hiện với cái thành phần đông trùng hạ thảo này. And based on the results, it is suggested that it can promote natural vitality through the ability to enhance the healthy lung function and also support the liver and the kidney function. Dựa trên những cái kết quả mà họ thu thập được thì người ta cho rằng là đông trùng hạ thảo có thể
thúc đẩy sức sống tự nhiên của con người thông qua cái khả năng tăng cường chức năng của phổi cũng như là hỗ trợ chức năng về gan và thận. And I would like to also highlight that these studies are not intended to be used as a product claims. And for the approved product claims, please always check the PIP. Đây thì chỉ là những cái thông tin về những cái nghiên cứu khoa học thôi, cho nên là nó sẽ không được phép sử dụng để làm những cái tuyên bố về tác dụng của sản phẩm. Nếu như mà chúng ta muốn chia sẻ về cái lợi ích của sản phẩm này đó thì mọi người vui lòng là kiểm tra cái trang thông tin sản phẩm PIP, trong đó sẽ có những cái lợi ích của sản phẩm mà đã được ban pháp lý phê duyệt. So what is the Cordymax? Actually, Cordymax is a proprietary standardized mycelia fermentation product of the Cordyceps sinensis mushroom. Vậy thì Cordymax là gì? Cordymax là một cái sản phẩm từ cái sợi nấm đông trùng hạ thảo đã lên men. And it helps to tone the body, protect the liver and also the kidneys. Và sản phẩm này thì giúp làm săn chắc cơ thể, bảo vệ gan và thận. And it can be used by all adults who want to awaken their body. Và sản phẩm này thì có thể được sử dụng bởi người lớn, những ai mà muốn đánh thức cơ thể. So the daily dosage is 2 capsules twice a day with food and drink. Liều dùng hàng ngày thì là 2 viên 2 lần mỗi ngày, cùng với cả đồ ăn và uống. So it means 4 in total, right? Yeah, in 4 in total. Tổng cộng một ngày sẽ là 4 viên. Yeah, and there is one difference. In Hungary, the recommended dosage is 2 capsules a day. Một cái điểm hơi khác một chút đó là ở thị trường Hungary đó thì mọi người chỉ được khuyến cáo là nên sử dụng 2 viên một ngày thôi. But for the other countries, it's 4. Cho các cái thị trường khác thì chúng ta có thể sử dụng đến 4 viên một ngày. So one box contains 120 capsules, which lasts for a month. Một cái lọ này thì bao gồm 120 viên và sẽ sử dụng đủ để sử dụng trong vòng 1 tháng. Yeah, so of course in Hungary it lasts for 2 months. Và đương nhiên là ở Hungary thì chúng ta sẽ sử dụng trong vòng 2 tháng. Yeah. So why this Cordymax is unique? Vậy thì tại sao cái sản phẩm Cordymax này lại độc đáo như vậy? The Cordymax is a fermentation product using the so-called CS4 fungus strain. Sản phẩm Cordymax thì là một cái sản phẩm lên men sử dụng chủng nấm CS4. And it was isolated from the natural cordyceps, which were collected from Qinghai from China. Và cái chủng nấm này thì được phân lập từ thành phần đông trùng hạ thảo tự nhiên và được thu thập từ Thanh Hải, Trung Quốc. Yes, and in the fermentation process, we use soy-containing nutrient medium, and that's why you can see the warning on the label. It may contain soy. Trong cái quá trình lên men đó thì chúng tôi sử dụng cái môi trường dinh dưỡng có chứa đậu nành. Đó là vì sao mà trên cái bao bì của sản phẩm này chúng ta có thể nhìn thấy cái cảnh báo ở trên nhãn đó là sản phẩm có thể chứa đậu nành. So one capsule contains 525 milligram of the cordyceps extract. So therefore, the daily dosage for 4 capsules provides 2,100 milligram. Một viên nang thì có chứa là 525 mg chiết xuất đông trùng hạ thảo, tức là liều dùng hàng ngày 4 viên thì sẽ cung cấp 2.100 mg. So the researchers do not know with certainty the key active ingredients in cordyceps. Các nhà nghiên cứu khoa học thì không có biết chắc chắn các cái thành phần hoạt chất chính ở trong đông trùng hạ thảo. However, Cordymax is standardized to adenosine and mannitol as a bioactive marker for consistency. Tuy nhiên thì Cordymax CS4 thì được chuẩn hóa thành adenosine và mannitol như là một cái chất đánh dấu hoạt tính sinh học để tạo sự thống nhất. And based on the clinical trials, it's a very effective standardized strain.
Và dựa trên những cái thử nghiệm lâm sàng thì đây là một cái chủng được chuẩn hóa rất là hiệu quả. So the standardization is based on the so-called high pressure liquid chromatography. The abbreviation is HPLC, and actually this is an instrument which is used to determine the chemical makeup of almost any sample. Cái quá trình tiêu chuẩn hóa thì được dựa trên sắc khí lỏng cao áp, được viết tắt là HPLC, là một cái công dụng một cái công cụ mà được sử dụng để xác định thành phần hóa học của các cái loại mẫu. The minimum level of adenosine in the Cordymax capsule is 0.14%. Và mức cái tỷ lệ thành phần của adenosine ở trong Cordymax CS4 là 0,14%. So the additional test method is also used to standardize to at least 6% mannitol, which is the indicator of the polysaccharide content. Và cái phương pháp thử nghiệm bổ sung thì cũng được sử dụng để tiêu chuẩn hóa ít nhất là 6% mannitol, và đây là một cái chỉ số về hàm lượng polysaccharide. And we should also mention that Cordymax CS4 is the result of over 15 years of extensive scientific research. Và chúng ta cũng nên đề cập đến là cái sản phẩm Cordymax CS4 này đó là kết quả của hơn 15 năm nghiên cứu khoa học sâu rộng. So the study started in the 70s, resulting in the isolation of the CS4 fungal strain. Và các cái nghiên cứu khoa học thì được bắt đầu vào những năm 70, hướng đến cái sự phân lập chủng nấm CS4. And this was followed by systematic chemical and pharmacological and clinical studies in the late 70s and also in the early 80s. Và tiếp theo nữa là những cái nghiên cứu lâm sàng về hóa học, dược lý và lâm sàng vào cuối những cái năm 70 và đầu những năm 80. And the Cordymax was also approved in 1987 by the Chinese government and then launched in the United States in 1997. Và sản phẩm Cordymax thì được chính phủ Trung Quốc phê duyệt vào năm 1987, và được ra mắt tại Hoa Kỳ vào năm 97. So the Pharmanex also signed a contract with the manufacturer and has exclusive rights to sell the product outside of China. Và công ty Pharmanex thì đã ký hợp đồng với nhà sản xuất và có độc quyền bán cái sản phẩm này bên ngoài thị trường Trung Quốc. And no other companies will be able to duplicate the Cordymax due to the Pharmanex isolation of the active fungal strain and also the proprietary fermentation process. Và chính vì cái sự độc quyền này cho nên là không một công ty nào khác có quyền sao chép cái công thức Cordymax CS4 bằng cái sự phân lập mà Pharmanex đã tạo ra đó với cái chủng nấm và cái quá trình lên men mà Pharmanex đã đăng ký độc quyền. In fact, the Cordymax has been placed under intellectual property, and only Pharmanex has an exclusive license to the Cordymax outside of China. Và thực tế thì là Cordymax CS4 đó đã được đăng ký quyền sở hữu trí tuệ và chỉ Pharmanex mới có cái giấy phép độc quyền để bán Cordymax CS4 ở bên ngoài thị trường Trung Quốc thôi. And of course, just like all the Pharmanex products, the Cordymax is also manufactured according to the 6S quality process. Và cũng như là tất cả những cái sản phẩm Pharmanex khác thì Cordymax CS4 được sản xuất theo quy trình chất lượng 6S. So the next product is the Reishimax, but before moving on, let's see if we have questions about it, about the Cordymax. Và sản phẩm tiếp theo sẽ là sản phẩm Reishimax. Nhưng mà trước khi chúng ta chuyển sang cái sản phẩm này thì mọi người có câu hỏi gì không ạ? For me, it seems that we don't have, but and please also check if you can see. So far, I don't see anything, but later if we see any, we can always go back to it.
Yeah, sure, sure. Okay, so let's move on with the Reishimax. This is a product which contain the so-called reishi fungus or mushroom as an active ingredient. Hiện tại thì, chưa có ai có cái câu hỏi gì cả, cho nên là sau khi mà chúng ta tiếp tục đó, nếu như mọi người có câu hỏi mọi người cứ để lại ở đây và, Bianca sẽ quay trở lại để, trả lời những cái câu hỏi đó. Và sản phẩm tiếp theo đó là sản phẩm Reishimax mà hoạt chất chính là nấm linh chi. So reishi, just like the Cordyceps sinensis, also has a long history, especially in China. Cũng giống như là cái đông trùng hạ thảo thì nấm linh chi cũng có một cái lịch sử rất là lâu dài, đặc biệt là ở Trung Quốc. And it is one of the earliest herbal remedies that has been used for more than 2000 years. Đây cũng là một trong những cái phương thuốc thảo dược, ra đời sớm nhất mà đã được sử dụng trong hơn 2.000 năm. So reishi is also known as lingqi, but I can hear that you pronounce in this way, right? Yeah, it's how we say it Yeah. too. Okay, Ờ, fine. thì linh chi là một cái loại thảo dược, y học cổ truyền của Trung Quốc mà theo tiếng Trung Quốc thì nó cũng được đọc là linh chi. Yeah, so it has many, many names. Actually, in Hungary, it also has a name, but I cannot translate. However, it's very, very funny. So, yeah. But Ờ, reishi, lingqi, it's very yeah. well known. Cái chất này đó, nó linh chi thì tiếng Anh nó là reishi và tiếng Hung tức là mỗi thứ tiếng thì nó có một cái tên gọi khác nhau và Bianca có nói là cái này mà trong tiếng Hung thì nghe rất là buồn cười, nhưng mà cái sản phẩm này thì có rất là nhiều tên. Yeah, so in the traditional Chinese medicine, it is recommended for promoting longevity, vitality, endurance, and general health preservation. Loại nấm này đó thì nó được, lựa chọn như là một cái loại thuốc bổ nói chung để có thể, tăng tuổi thọ, sức sống, sức bền và bảo tồn sức khỏe nói chung. Yes, so since the natural reishi is extremely rare, only the royal family could afford to use it. Nấm linh chi tự nhiên thì cực kỳ quý hiếm, nên là chỉ có hoàng gia Trung Quốc mới có thể sử dụng thôi. Yes, so the Latin name of the reishi is this Ganoderma lucidum. That's why the Reishimax GL is in the name. So Ganoderma lucidum is the Ờ. Latin name. Cái tên tiếng Latin của nấm linh chi là Ganoderma lucidum, chính vì thế mà trong cái tên sản phẩm đó là thì, được, gọi là Reishimax, GLP là vì vậy. Yeah, and it occurs in a shelf-like form. Và cái nấm này thì nó mọc lên, dưới cái hình dạng như là cái kệ á. And it requires special climate, so high humidity and low life. So therefore, in nature, it grows in the densely wooded high mountains in China. Cái nấm này thì đòi hỏi cái khí hậu rất là đặc biệt, độ ẩm cao nhưng mà ánh sáng lại thấp. Sau đó thì trong tự nhiên nó chỉ phát triển ở những cái ngọn núi cao mà rậm rạp thôi, đặc biệt là ở Trung Quốc. And it's rarely found since it flourishes mainly on the dry trunks of the dead plum trees. Nó rất là hiếm khi mà được tìm thấy bởi vì là cái cây này thì nó mọc chủ yếu ở trên, thân, cây đã chết á, cây khô đã chết rồi của những cái cây mận. And what is more, the spores of the reishi are always protected by an extremely hard shell, which makes the bioavailability difficult. Các cái bào tử của, cây linh chi đó thì luôn được bảo vệ, rất là kỹ bởi cái lớp vỏ cứng của nó, cho nên là cái khả dụng sinh học nó cũng khó hơn. So, clinical studies show that reishi can support the immune system by stimulating the cell-mediated immunity. Các nghiên cứu lâm sàng thì có cho thấy là linh chi có thể hỗ trợ hệ thống miễn dịch bằng cách là kích thích, miễn dịch qua trung gian tế bào. And according to the results, this ingredient has been shown to stimulate the formation of antibodies as well as stimulate the ability of immune cells to proliferate and also modulate the functions of natural killer cells.
Theo những cái kết quả nghiên cứu thì nấm linh chi đã được chứng minh là có tác dụng mà kích thích cái sự hình thành kháng thể, cũng như là kích thích khả năng của các tế bào miễn dịch, và điều chỉnh các cái chức năng của tế bào, miễn dịch ở trong cơ thể, miễn dịch tự nhiên đó. However, we should also highlight, just like with the Cordy, that these studies are not intended to be used as product claims, and for the approved product claims, please always check the PIP. Cũng như vậy thôi, đây là chỉ là những cái kết quả, nghiên cứu khoa học thôi và sẽ không nên được sử dụng, là để mà, đưa ra, giới thiệu về, lợi ích của sản phẩm. Những cái, lợi ích mà đã được phê duyệt, về sản phẩm này thì nên được, sử dụng, lấy từ cái trang, thông tin sản phẩm PIP. So our immune system is very complex network of cells, antibodies, and proteins that serves the following main functions. Hệ thống miễn dịch của, cơ thể thì là một cái mạng lưới các những tế bào kháng thể và, protein rất là phức tạp và phục vụ những cái, chức năng chính như sau. So our immune system removes waste and harmful material to ensure the normal function of the body. À, cơ thể của chúng ta đó thì loại bỏ hệ thống miễn dịch đó thì loại bỏ những cái chất thải và những cái, tác nhân có hại để mà đảm bảo cái chức năng, của cơ thể được hoạt động bình thường. It also defends against the pathogens, the so-called bacteria, fungi, and virus. Nó cũng bảo vệ cơ thể chống lại những cái mầm bệnh, ví dụ như là vi khuẩn, nấm và virus. So it kills and removes dead and altered cells. Nó giết và, loại bỏ những cái tế bào, gây hại và những cái tế bào mà đã bị thay đổi. And there are the so-called natural killer or NK cells, which recognize seemingly infinite number of organisms considered as foreign to the body. Có những cái tế bào được gọi là tế bào NK, tức là natural killer cells, thì là một cái dạng tế bào, bạch cầu đó, là một cái thành phần của hệ thống miễn dịch bẩm sinh. Và các cái tế bào này thì đóng vai trò chính trong việc chống lại các khối u và những cái tế bào mà bị nhiễm bệnh. And these cells also attacked and destroy these foreign organisms. Và những cái tế bào, miễn dịch này đó thì cũng nhận ra được, những cái tế bào lạ và trực tiếp tấn công để tiêu diệt chúng. So they also destroy damaged or compromised cells that occur naturally within the body as a part of the cellular regeneration process. Và những tế bào NK này thì cũng phá hủy những cái tế bào mà bị hỏng hoặc là bị tổn thương, xảy ra tự nhiên trong cơ thể thôi, và cũng là một phần của cái quá trình tái tạo tế bào. So what is Reishimax? Reishimax is a food supplement containing the standardized Reishimax mushroom extract and which incorporates the cracked spores, proprietary technology that releases the Reishi's active ingredients. Reishimax thì là gì? Đó là một cái, thực phẩm, chức năng có chứa chiết xuất nấm linh chi được tiêu chuẩn hóa và kết hợp với các bào tử bị nứt, một cái công nghệ, độc quyền, giúp sản sinh các, hoạt chất linh chi. And we recommend it for adults up to 18 years who are interested in getting the right protection. Công ty thì khuyến cáo là chúng ta chỉ sử dụng những cái sản phẩm này cho người lớn thôi, dành cho những ai mà muốn, tạo cái sự bảo vệ cho cơ thể. And the daily dosage is 1 capsule twice a day with food and drink. So 2 capsules a day. Liều dùng hàng ngày đó là 1 viên 2 lần, tức là tổng cộng là 2 viên một ngày chia làm 2 lần đó, sử dụng cùng với, đồ ăn và nước uống. One box contains 60 capsules, which last for a month. Một hộp thì có chứa 60 viên và sẽ kéo dài trong, 1 tháng. So, why the Reishimax is unique? Vậy thì điều gì làm nên cái sự độc đáo của, sản phẩm Reishimax này? So the rarity of the white reishi was always a major obstacle to the widespread use of the precious mushroom. Cái sản phẩm này thì nó quá là hiếm đi, cái sản phẩm mà tự nhiên đó thì nó quá là hiếm thì nó cũng tạo nên một cái trở ngại với cái việc là đưa ra cái sản phẩm này để được sử dụng rộng rãi.
In 1971, however, a Japanese professor in Kyoto University developed the first artificial cultivation technique for reishi. Tuy nhiên thì vào năm 71 thì một giáo sư người Nhật tại Đại học Kyoto đã phát triển cái kỹ thuật canh tác để mà lần đầu tiên có thể trồng nhân tạo cái nấm reishi này. And this technique has been adopted by the Pharmanex as it allows us to meet our high demand for the Reishimax and also allows us to strictly control the quality. Và sau đó thì cái kỹ thuật này đã được Pharmanex của Nuskin áp dụng để mà nó có thể giúp công ty đáp ứng được những cái nhu cầu cao về Reishimax và có thể cho phép công ty là kiểm soát chặt chẽ cái chất lượng của sản phẩm. So reishi is grown on individual pieces of wood similar to the miniature logs in the nature. Nấm linh chi trồng nhân tạo thì được trồng trên những cái miếng gỗ cách nhau tương tự như là những cái khúc gỗ thu nhỏ ở trong tự nhiên. And it requires 120 to 200 day cultivation period. Và nó đòi hỏi cái thời gian canh tác vào khoảng 120 cho đến 200 ngày. So this method is preferred over the sawdust and the liquid cultivation because it yields both polysaccharides and triterpenes from the fruiting body. Và cái phương pháp này thì được sử dụng nhiều hơn là mùn cưa hoặc là canh tác lỏng bởi vì là nó mang lại cả polysaccharide và triterpene từ cái thân nấm. Yes, and in addition, other cultivation methods are prone to contamination and are difficult to control. Ngoài ra thì những cái phương pháp canh tác khác thì nó sẽ làm cho nấm dễ bị nhiễm bẩn và cũng khó kiểm soát hơn. Yes, so there are 62 types of reishi that grows in various regions of China. Thực ra thì có khoảng 62 loại nấm linh chi mọc ở rất là nhiều vùng khác nhau tại Trung Quốc. And the 6 most common are the red, blue, black, yellow, white and purple species. Trong đó thì có 6 loại phổ biến nhất là các loại màu đỏ, màu xanh, màu đen, màu vàng, màu trắng và màu tím. After years of research, Pharmanex decided to use the red strain as it has the highest quality and it had the most scientific substantiation. Và sau nhiều năm nghiên cứu thì Pharmanex đã quyết định là sử dụng chủng linh chi màu đỏ bởi vì nó là cái loại nấm linh chi mà có chất lượng cao nhất và cũng có nhiều cái bằng chứng khoa học ở đằng sau nhất. So through the Pharmanex research efforts, another important discovery was made regarding the reishi. Thông qua những cái nỗ lực nghiên cứu của Pharmanex thì một cái phát hiện quan trọng khác đã được thực hiện liên quan đến nấm linh chi. So it contains the reproductive cells, the so-called spores. Nấm linh chi thì có chứa những cái tế bào sinh sản được gọi là bào tử. And these spores are protected by hard outer shell in the mushroom. Những cái bào tử này thì được bảo vệ bởi cái lớp vỏ rất là cứng bên ngoài của nấm. So when the reishi reaches maturity, these spores are released, but they themselves also are protected by small, extremely hard shells. Khi mà cái nấm linh chi này đạt đến một cái độ chín nhất định đó thì các cái bào tử này cũng sẽ được giải phóng ra, nhưng mà cái bản thân của những cái bào tử này thì cũng được bảo vệ bởi những cái lớp vỏ cực kỳ cứng. So due to this, the active ingredients cannot be optimally absorbed and it means that the bioavailability is not good. Do đó thì cái thành phần hoạt động nó cũng không thể nào mà hấp thụ được tối ưu cho nên là nó cũng không có tốt. So the Pharmanex has developed the proprietary cracked spore technology. Do đó thì Pharmanex đã phát triển một cái công nghệ tách bào tử độc quyền. And it is a multi-step extraction process which allows to open the shells of the spores and make the inner active compounds available to the body. Đó là một cái quá trình trích xuất là rất là nhiều bước, cho phép là mở cái vỏ của những cái bào tử này ra và làm cho các cái hợp chất bên trong hoạt động bên trong, tạo ra cái kết quả. So the active ingredients in reishi
in Reishimax are standardized to 6% triterpenes and 13.5% polysaccharides. Các thành phần hoạt tính ở trong Reishimax thì được tiêu chuẩn hóa thành 6% tryptophan và 13,5% polysaccharides. And this is one of the highest level of actives available in a reishi extract, thanks to this multi-step extraction. Và đây cũng là một trong những cái hoạt chất mà được tiêu chuẩn hóa với cái tỷ lệ cao nhất trong chiết xuất của nấm linh chi, bởi vì nhờ cái phương thức chiết xuất nhiều bước như đã nói ở trên. So most reishi products only use one extraction process, which results in a product with lower concentration of active ingredients and often lack the triterpenes compounds. Hầu hết những cái sản phẩm nấm linh chi khác đó thì chỉ sử dụng một cái quy trình chiết xuất thôi, và nó dẫn đến là cái sản phẩm nó có nồng độ hoạt chất thấp hơn, và thường là nó sẽ thiếu cái hợp chất triterpene. The constituents in Reishimax are standardized through scientific and analytical methods to ensure that every capsule contains the specific level of constituents from time to time. Các cái thành phần ở trong Reishimax thì được tiêu chuẩn hóa thông qua các phương pháp phân tích và khoa học để đảm bảo là trong tất cả những cái lô hàng bất kỳ thời điểm nào thì cái mỗi viên nang đó đều chứa cái mức độ cụ thể chính xác của thành phần. Okay, so if we don't have questions, then we can move on to the Tegreen. Chúng ta có câu hỏi gì không? Nếu như không thì chúng ta sẽ chuyển sang cái sản phẩm tiếp theo. For me, it seems that we don't have. Yeah, we don't. Well, too much, technical information. Yeah. They need time to, just think Digest about. it. Yeah. Yeah, digest. Yeah, but yeah, great. It's like a lesson in the school. Rất là xin lỗi mọi người là những cái thông tin này thì nó hơi mang tính khoa học một chút, thì làm cho mọi người cảm thấy là như đang đi đến trường để học vậy đó. Thế nhưng mà chúng ta cũng theo dõi và theo thời gian thì chúng ta sẽ ngấm dần, sẽ hiểu dần. Okay. Okay, so let's move on. Tegreen, but the Tegreen will be this is a well-known and popular product, and we already talked about in the Beauty Gold promotion. So it will be a very well-known product, I think. Cái sản phẩm cuối cùng mà chúng ta nói đến ngày hôm nay đó là sản phẩm Tegreen, rất là nổi tiếng, rất là được mọi người yêu thích. Nó có cái chiết xuất trà xanh, thì cái sản phẩm này chúng ta cũng đã nói đến trong cái buổi live về chương trình giảm giá Beauty Gold rồi, và cái sản phẩm này thì mọi người cũng rất là yêu thích. Okay, so yeah, as you know, Tegreen contains green tea extract. Và như cái tên nó cũng đã nói lên rồi là trà xanh thì nó bao gồm cái chiết xuất trà xanh. And green tea is pretty complex. Its leaves contain antioxidants. Cái cấu trúc của trà xanh thì nó khá là phức tạp. Lá trà thì bao gồm những cái chất chống oxy hóa. So why is it good to consume the antioxidants from the green tea? Vậy thì tại sao chúng ta lại nên sử dụng những cái chất chống oxy hóa có trong trà xanh? Well, biologically active molecules are exposed to free radicals every day. Các phân tử hoạt tính sinh học của chúng ta đó thì tiếp xúc với gốc tự do hàng ngày. And these reactive free radicals can cause the so-called oxidative stress to our cells and tissues, which is damaging. Những gốc tự do phản ứng này thì có thể gây ra cái tác động là oxy hóa các tế bào và mô của chúng ta, gây hại cho cơ thể. So free radical scavengers, like the antioxidant nutrients, give help in protecting the cells and tissues from the effects of oxidative stress. Những cái phân tử mà thu thập gốc tự do, mà các cái thành phần như là những cái chất dinh dưỡng mà chống oxy hóa đó thì giúp một phần được trong cái việc là bảo vệ các tế bào của chúng ta khỏi tác động của oxy hóa. So adding green tea extract to your diet can help you protect the body by reinforcing its natural defense against the effects of the free radicals.
Như vậy thì chúng ta thêm cái chiết xuất trà xanh vào chế độ ăn uống hàng ngày thì có thể giúp, mọi người bảo vệ cơ thể bằng cách là tăng cường bảo vệ tự nhiên của cơ thể, chống lại các cái tác động của gốc tự do diễn ra hàng ngày. Yes, so let's check the process, how the free radicals affect our molecules and how the antioxidants protect them. Bây giờ thì chúng ta có thể xem là cái quá trình làm như thế nào mà các gốc tự do có thể ảnh hưởng đến phân tử trong cơ thể của chúng ta và cách, mà các chất chống oxy hóa bảo vệ những cái phân tử này. So the free radicals occur naturally in our body. Trong cơ thể của chúng ta đó thì những cái gốc tự do này nó sẽ hình thành tự nhiên. Um, for example, during breathing, we also produce free radicals. Ví dụ như là trong cái, quá trình mà chúng ta hít thở thôi thì nó cũng sẽ tạo ra những cái gốc tự do. However, external factors like smoking, pollution, or UV radiation can also cause the formation of the free radicals in our body. Tuy nhiên thì, ngoài bên cạnh đó đó thì những cái, ngoại tố, ví dụ như là việc chúng ta hút thuốc này, hay là ô nhiễm trong môi trường hoặc là tia bức xạ UV đó thì cũng có thể gây ra, việc là hình thành các gốc tự do trong cơ thể. So they are unstable molecules or atoms because of the missing electrons. Những cái gốc tự do này thì nó là, phân tử hoặc là nguyên tử không ổn định do là nó bị thiếu các cái electrons. And due to this, they are very reactive, or we can say very aggressive, and take the electron from our functional molecules. Do đó thì những cái gốc tự do này nó bị là thiếu electron cho nên là nó rất là dễ phản ứng. Nó, gọi là, hung hăng đấy, nó lấy những cái electron khác từ những cái phân tử, đầy đủ của chúng ta. Oh, so without the electron, these molecules cannot perform its function. Khi mà những cái, phân tử chức năng của chúng ta bị mất đi electron thì nó lại, bị mất đi cái chức năng của nó, không thể hoạt động được như bình thường nữa. And this chain reaction is also known as the oxidative stress, which is damaging to our body. Và cái phản ứng dây chuyền này thì được gọi là stress oxy hóa và gây hại cho cơ thể. But luckily, there are substances called the antioxidants, which our body can use to neutralize the free radicals. Rất là may mắn là có những cái chất mà được gọi là chất chống oxy hóa đó, cơ thể chúng ta có thể sử dụng để mà trung hòa các gốc tự do này. So the antioxidant protects functional molecules by donating its electron to the free radical. Chất chống oxy hóa thì bảo vệ các phân tử chức năng bằng cách là, trao tặng những cái electron này mà không thiếu đó dành cho gốc tự do. In this way, free radical is stabilized and our molecule can continue performing its function. Và bằng cái cách này thì những gốc tự do, đã được bù lại những cái electron bị thiếu và nó sẽ, được ổn định và những cái phân tử của chúng ta thì lại có thể tiếp tục thực hiện chức năng của nó. So we can say that antioxidants terminate the chain reaction by neutralizing the free radicals. Như vậy thì chúng ta có thể nói được là, các cái chất chống oxy hóa này thì nó chấm dứt cái phản ứng dây chuyền, lấy và cho cái electron đó, và bằng cách là trung hòa các gốc tự do. Okay, so as you know, we already mentioned in the Beauty Goal Live, but tea is one of the most consumed beverages all over the world. After the water, it is the most popular. Và như chúng ta cũng đã trao đổi qua với nhau trong cái buổi live về, chương trình giảm giá Beauty Goal rồi, tức là trà thì là một, trong những cái đồ uống mà được tiêu thụ nhiều nhất trên toàn thế giới, và chỉ sau nước thôi. So in Asia, for example, in China or in India, it has a really long history. Trà thì được, sử dụng, rất là phổ biến và nó có một cái lịch sử rất là lâu dài. And as you know, the green tea, the black tea, and also the oolong tea all comes from the same plant, the so-called Camellia sinensis. Và có thể chúng ta cũng đã biết rồi là trà, dù là trà xanh, trà đen hay là trà ô long thì cũng đều bắt nguồn từ một cái loại cây thôi là Camellia sinensis. And the difference is in the manufacturing process. Và sự khác biệt là trong cái quá trình sản xuất.
So the black tea is withered, rolled, fermented, and also dried. Trà đen đó thì là trà mà để héo, nó cong lại, để lên men và sau đó thì sấy khô. So through this flavor enhancing fermentation process, the bioactive polyphenols of the fresh leaf are oxidized. Trong trong thông qua cái quá trình lên men, tăng cường hương vị này đó, thì các polyphenol hoạt tính sinh học của lá trà tươi thì sẽ bị oxy hóa. And due to this, the black tea loses its full complement of the beneficial polyphenols. Và do đó thì trà đen sẽ bị mất đi những cái sự bổ sung các polyphenol có lợi. So, on the other hand, the green tea is prepared from lightly steamed and dried leaves. Mặt khác thì trà xanh lại được làm từ cái lá trà khô nhưng mà là lá trà tươi của cây trà đó. So the leaves are not fermented. Như vậy thì cái lá nó sẽ không được lên men. And the steaming process inactivates the enzymes responsible for the oxidation, so leaving the polyphenol content intact. Và cái lá trà trong cái quá trình sản xuất trà xanh thì sẽ hấp cái lá trà lên, và cái quá trình hấp này thì nó sẽ làm cho các cái enzyme mà chịu trách nhiệm về oxy hóa được giữ nguyên hàm lượng polyphenol. In Formanex Tegreen, there is the water extract of the green tea, and one capsule contains 250 milligram of the extract. Trong sản phẩm Tegreen Formanex thì có chiết xuất nước trà xanh, và trong mỗi viên thì có khoảng 250 mg chiết xuất trà xanh. So this extraction method is similar to the traditional method. Và cái phương pháp này thì nó tương tự như là cái phương pháp truyền thống. And in the extract there are the antioxidants of the tea leaves. Và trong cái chiết xuất của trà xanh này thì đương nhiên là có cái chất chống oxy hóa của lá trà. So the Tegreen, so what is the Formanex Tegreen? Let's see the technical details. Vậy thì cái sản phẩm Formanex Tegreen này là gì? Chúng ta sẽ nhìn vào một số những cái chi tiết. So Tegreen can be consumed by adults looking to benefit from the intake of green tea extract and to help protect their cells from the oxidative stress. Formanex Tegreen là một cái thực phẩm chức năng được chiết xuất từ lá trà xanh để giúp chúng ta bảo vệ các tế bào khỏi stress oxy hóa. So we recommend to take one capsule in a day. Và Nuskin thì chỉ khuyến cáo chúng ta là nên sử dụng một viên một ngày thôi. And there are the quantities of 30 capsule or 120 capsule. Và chúng ta có hai loại, một lọ là 30 viên và một lọ là 120 viên. Yeah. So, well, the green tea extract may be considered as a multi-component system consisting of methylaxanthins, the polyphenols, and also flavonoids. Một chiết xuất trà xanh thì được coi là một hệ thống đa thành phần bao gồm methylxanthins, ví dụ như là theobromine hay là theophylline, polyphenol. Yeah, and we should also mention that the EMEA Tegreen, so in the Tegreen that can be purchased here in the European Union, this product contains caffeine naturally. Và chúng ta cũng nên biết là cái sản phẩm Tegreen mà được bán ở trong thị trường EMEA, tức là ở châu Âu của chúng ta đó, thì là có chứa cái caffeine tự nhiên. And the amount of this caffeine is around 10 to 15 milligram in a capsule. Và cái số thành phần caffeine ở trong mỗi viên Tegreen trà xanh này nó vào khoảng 10 đến 15 mg. Okay, so this is the end of the presentation, and thank you for your attention. If you have questions, just let me know in the comment section, but I cannot see.
Bây giờ thì tất cả thông tin thì chỉ có như vậy thôi. Nếu như mà chúng ta có câu hỏi gì thì chúng ta có thể ghi ra ở phần comment để Bianca có thể trả lời. Well, Bianca, in the meantime, that we don't have anything yet, I have one question actually because it's been raised by so many of our distributors that they are worried about the caffeine in the EMEA Tegreen because you know many of them are either above average in age. So they're worried that if they take caffeine, they won't be able to sleep. So how do you recommend this that to avoid or I don't know? So that's why we recommend to take the Tegreen in the morning because it's not a high amount of caffeine. I think, however, I'm not sure, but I think 1 cup of coffee contains 100 milligram of caffeine, and the 1 capsule contains 10 to 50 milligram. So you can compare. It's not that much. But if someone is, sensitive to the caffeine, because there are people who are sensitive to caffeine, we recommend to take it in the morning, not at night. Em có hỏi Bianca là bởi vì rất nhiều các anh chị em chúng ta đó thì là ngại sử dụng cái sản phẩm Tegreen mua tại thị trường châu Âu bởi vì nó có chứa caffeine và chúng ta sợ là nếu chúng ta sử dụng caffeine thì chúng ta sẽ bị mất ngủ. Tuy nhiên đó thì là cái sản phẩm Tegreen này cũng đã được khuyến khích là chúng ta nên sử dụng vào buổi sáng và cái thành phần caffeine ở trong đó chỉ có đến 10 đến 15 mg thôi, là một cái thành phần rất là nhỏ trong một cái cốc cà phê mà chúng ta uống hàng ngày đó, nó có khoảng hơn 100 mg cà phê lận, mà một viên này nó chỉ có 10 đến 15 mg thôi, cho nên là nếu chúng ta uống thì chúng ta cũng không sợ là bị mất ngủ. Và những ai mà nếu mà cơ thể của chúng ta phản ứng quá mạnh với caffeine đó mà chúng ta uống là sẽ bị mất ngủ thì chúng ta nên sử dụng vào buổi sáng sớm. We have a question here that she's taking 4 pills a day, so is that okay? According to the regulation, and we need to be, of course, comply with the regulation, our recommended dosage is only 1 capsule. Theo như cái câu hỏi của chị Thảo đó là nếu như chị uống 4 viên một ngày thì có sao không, thì Bianca trả lời là dựa theo cái quy định về pháp lý tại thị trường cũng như là những cái khuyến khích từ phía công ty, đương nhiên là thị trường họ quy định như thế nào thì chúng ta phải làm theo như vậy, cho nên là Nuskin khuyến cáo là chúng ta chỉ nên sử dụng 1 viên một ngày thôi. Okay, so other questions? Chúng ta có thêm câu hỏi gì khác nữa không ạ? I think they all want your slides, so I think I'm going to save a PDF file and then send to the leaders. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you, Anne. Okay. So if we don't have questions, then thank you very much for your attention and sorry for the technical problems in the beginning, but then we managed to stream the video. Và nếu như mà chúng ta không có câu hỏi gì nữa thì rất là cảm ơn tất cả các anh chị đã quan tâm theo dõi ngày hôm nay, và cũng xin lỗi các anh chị là để cho các anh chị phải chờ lâu vì cái lý do kỹ thuật. We have a question that 120 capsules will last for 3 months. Then the answer is yes, right? 4 months actually. 4 months. 4 months. Yeah. It lasts for 4 months. Cái lọ 120 viên thì sẽ uống được trong vòng 4 tháng, mỗi ngày 1 viên, tức là 120 viên sẽ uống được trong 4 tháng chị. Và nếu như mà chị có quan tâm về cái sự khác nhau giữa sản phẩm ở Mỹ và sản phẩm ở thị trường EMEA thì chị có thể quay lại cái buổi livestream về cái chương trình giảm giá Beauty Gold. Trong đó thì Bianca đã giải thích rất là rõ những cái câu hỏi của mọi người về sản phẩm trà xanh ở Mỹ và trà xanh ở thị trường EMEA rồi. She just asked about the difference between the EMEA Tegreen and American Tegreen, but I asked her to go back to the video that we shared last time. You talked a lot about it already. Yeah, so now you can see us. Hi again. Yeah. So go back to that promotion video, and we already mentioned it, and we explained the difference. Okay. Mọi người có thể quay lại những cái video trước mà Bianca đã giải thích rất là rõ về cái sản phẩm này rồi nhé. Yes, so thank you very much for your attention and see you next week. Và cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại mọi người tuần sau nhé. Thanks, bye. Bye bye.